niềm vui ấp ủ từ lâu của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đã được hé lộ. Có những niềm vui không sinh ra để được khoe ngay lập tức, chúng được giữ lại, gấp gọn, đặt sâu trong lòng để chờ một thời điểm đủ yên tĩnh, đủ chín chắn, đủ an toàn mới nhẹ nhàng mở ra. Niềm vui của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải là như thế, không phải niềm vui bùng nổ, không phải tin tức khiến người ta phải giật mình, mà là một niềm vui đã tồn tại rất lâu, lâu đến mức chính họ cũng từng nghĩ có lẽ không cần nói ra nữa. Ban đầu, đó không phải là điều gì lớn lao, chỉ là những ngày làm việc dài hơn dự kiến, những buổi quay kéo dài đến tối muộn, những khoảnh khắc đứng cạnh nhau đủ lâu để nhận ra, ở cạnh người này, mình không cần phòng bị. Đàm Tùng Vận là người hay cười, nhưng nụ cười ấy thường đi kèm sự cẩn trọng. Hứa Khải là người nói nhiều, nhưng những điều quan trọng lại hay giữ trong lòng. Và giữa hai con người ấy, niềm vui được hình thành từ những chi tiết rất nhỏ. Có người nhớ mang áo khoác cho người kia, có người lặng lẽ chờ đối phương quay xong cảnh cuối, có những câu nói không cần trả lời vì cả hai đều hiểu, không ai gọi tên điều đó, nhưng niềm vui đã ở đó, lớn dần lên theo từng ngày trôi qua, bởi vì họ hiểu rất rõ, một niềm vui được nói ra quá sớm có thể trở thành áp lực, với người ngoài, đó có thể là câu chuyện để bàn tán, với truyền thông, đó có thể là đề tài để mổ xẻ, với anti-fan, đó có thể là lý do để nghi ngờ, nhưng với họ, niềm vui ấy chỉ cần một điều duy nhất được bảo vệ. Đàm Tùng Vận chọn im lặng không phải vì thiếu can đảm, mà vì cô hiểu giá trị của sự yên ổn. Hứa Khải chọn không nói nhiều, không phải vì không tự tin, mà vì anh biết có những điều chỉ cần giữ được là đủ. Niềm vui ấy, họ đặt nó giữa hai người, không để ai chen vào, không để bất kỳ ánh nhìn nào làm xáo trộn. Rồi đến một ngày, niềm vui ấy không còn cần phải giấu nữa, không phản mà mọi ánh nhìn đều mang theo phán xét. Cô từng học cách cười đúng lúc, im lặng đúng chỗ, vì vậy, niềm vui lớn nhất đối với cô không phải là được chúc mừng, mà là biết rằng mình không còn phải lo lắng mỗi khi bước ra ngoài. Niềm vui ấy nằm ở việc có một người hiểu ranh giới của cô, tôn trọng sự yên tĩnh của cô và không bao giờ khiến cô phải đánh đổi sự bình yên. Với Hứa Khải, niềm vui này giống như một điểm tựa, không cần phô trương, không cần lời hứa lớn, chỉ là cảm giác dù ngoài kia có ồn ào thế nào, mình vẫn có một nơi để quay về. Anh không xem niềm vui này là chiến thắng, anh xem nó là kết quả của việc đã đi chậm, đi đúng và không bỏ cuộc. Có những niềm vui chỉ thực sự trọn vẹn khi bạn biết mình đã không làm tổn thương ai trên đường đi đến đó. Fan lâu năm khi nhìn lại không ngạc nhiên, họ chợt nhớ ra những ánh nhìn từng bị bỏ qua, những khoảng lặng từng bị xem là không có gì, những lần cả hai đứng cạnh nhau rất tự nhiên. Niềm vui không xuất hiện đột ngột, nó chỉ là đến lúc được gọi tên, và khi ấy fan không còn ồn ào nữa, chỉ là một cảm giác rất nhẹ. Thì ra là vậy. Nhiều năm sau, khi mọi thứ đã lắng xuống, niềm vui từng được ấp ủ ấy không còn là điều để nhắc lại thường xuyên, nó trở thành một ký ức nền, không chói sáng nhưng luôn ấm. Có thể họ sẽ nhớ lại và mỉm cười vì đã từng kiên nhẫn như thế, có thể fan sẽ kể lại và thấy câu chuyện này đẹp hơn khi nhìn bằng đôi mắt trưởng thành. Và cuối cùng, niềm vui ấy hoàn thành vai trò của mình, không cần được ca ngợi, không cần được chứng minh, chỉ cần tồn tại như một điều đúng đắn đã xảy ra trong đời. Không phải niềm vui nào đến sớm cũng sai, nhưng những niềm vui đến muộn thường mang theo một thứ mà niềm vui vội vàng không có, độ dày của trải nghiệm. Với Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, niềm vui ấy không đến từ khoảnh khắc rực rỡ, mà từ một quá trình dài của việc không vội vàng. Họ đã đi qua những giai đoạn chưa đủ chắc chắn để nói ra, những lúc phải ưu tiên sự nghiệp, trách nhiệm, hình ảnh, những khoảng cách mà nếu thiếu kiên nhẫn, rất dễ bỏ cuộc. Chính vì đã từng kìm nén nên khi niềm vui xuất hiện, họ không còn háo hức đến mức đánh mất mình. Niềm vui đến muộn không cần được xác nhận mỗi ngày, nó tồn tại bằng sự ổn định, bằng việc không còn phải hỏi liệu ngày mai có mất không. Niềm vui đến muộn không phải vì thiếu dũng cảm, rất nhiều người hiểu lầm rằng giữ lại niềm vui là vì sợ hãi, nhưng thực tế đó thường là dấu hiệu của trách nhiệm. Đàm Tùng Vận không chọn im lặng vì yếu đuối, mà vì cô hiểu giá trị của sự bảo toàn cảm xúc. Hứa Khải không chọn chờ đợi vì thiếu quyết đoán, mà vì anh hiểu rằng có những điều, nếu nói ra khi chưa đủ vững, sẽ trở thành gánh nặng cho cả hai. Niềm vui đến muộn là niềm vui đã được cân nhắc kỹ, nó không bốc đồng, không cần phải chứng minh, và chính vì thế nó không dễ bị phá vỡ. Những niềm vui vội vàng thường sống bằng cảm xúc nhất thời, ngược lại, những niềm vui đến quá sớm thường phải sống dựa vào sự xác nhận liên tục, cần được nhìn thấy, cần được công nhận, cần được nhắc đến. Chỉ cần một khoảng lặng, chúng sẽ bắt đầu lung lay. Nhưng niềm vui đến muộn đã quen với im lặng, nó không sợ không được chú ý, bởi nó không sinh ra để gây ấn tượng, mà để ở lại. Góc nhìn của fan trưởng thành khi hiểu rằng không phải mọi niềm vui đều cần ồn ào. Fan trưởng thành khi nhìn câu chuyện này không còn hỏi vì sao không nói sớm hơn, họ hỏi làm sao họ có thể giữ được lâu đến vậy. Bởi khi đã đi đủ xa trong cuộc sống, người ta mới hiểu giữ được một điều tốt đẹp khó hơn rất nhiều so với việc công bố nó. Fan trưởng thành không cần tin tức giật gân, họ không đòi hỏi khoảnh khắc xác nhận rầm rộ, họ chỉ cần nhìn thấy một điều, hai người ấy trông yên ổn, không phải diễn, không phải gồng mình trước công chúng, và thế là đủ. Sự im lặng trong mắt fan trưởng thành
không còn đáng sợ. Ngày trước im lặng đồng nghĩa với nghi ngờ, nhưng khi trưởng thành, Ven hiểu rằng có những niềm vui không cần giải thích, có những hạnh phúc không cần chứng minh, có những điều càng nói ít càng thật. Họ học được cách tôn trọng ranh giới, không xâm nhập, không đòi hỏi, bởi họ biết nếu một niềm vui đủ bền, nó sẽ không biến mất chỉ vì không được nhắc tên. Ven trưởng thành nhìn thấy chính mình trong câu chuyện ấy. Cuối cùng, Ven trưởng thành nhận ra điều khiến câu chuyện này đẹp không chỉ là vì Đàm Tùng Vận hay Hứa Khải, mà vì trong đó họ thấy chính mình, những người từng chờ đợi đủ lâu, yêu đủ chậm, học cách giữ gìn thay vì phô bày. Niềm vui đến muộn không phải là niềm vui kém may mắn, nó là niềm vui đã đi qua thử thách. Một dư âm rất nhẹ và rồi, khi mọi ồn ào đã lắng xuống, Ven trưởng thành không nói nhiều, chỉ là một câu rất khẽ, như vậy là đẹp rồi. Nếu bạn muốn, mình có thể viết tiếp đoạn khép lại cuối cùng cho toàn bộ chủ đề, niềm vui đến muộn, nơi tất cả chỉ gói lại trong một hình ảnh rất đời thường.